Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách gấp một chiếc túi xách tay bằng giấy. Đây là chiếc túi mình vừa mới gấp xong đấy các bạn ơi. Màu hồng. Túi gồm có 3 ngăn. Và bây giờ mời các bạn cùng đi gấp với mình nhé. Các bạn xem video của mình thấy hay, hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh để xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé.
Mình đã hoàn thành xong chiếc ví ở đây. Chúc các bạn gấp một chiếc ví xách tay bằng giấy thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ nhấn nút like và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của mình nhé các bạn. Chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.